Dũng. Tôi Hiếu Vela xin chào tất cả bà con. Tôi Dũng KZ chào tất cả bà con. Tôi có anh chào tất cả các bạn. Ok thì video hôm nay ba em chúng tôi sẽ thực hiện đó là cho con xe cút kít đua với xe ruồi đấy các bạn nhá. Phân khối lớn đây là con Ferrari, đây là con Ferrari, còn ngoài kia là con Lamborghini. Cổng nhà tôi to nó bé quá nhá. Con Lamborghini tôi vừa đánh bên Dubai đó không vào được thì tôi đỗ ngoài cổng nhá. Rồi ok, bây giờ các bạn cùng chúng tôi ra ngoài đồng ngõ kia cho đường nó rộng nó thoáng thì đua xe một con Ferrari với một con Lamborghini đua rồi mới gọi là được thoải mái. Ok các bạn. Ok nha các bạn nhá. Đây là con xe lắc của đây là bên thằng này tên gì? Tên gì em ơi? Thế mày có thẻ nhân viên với bằng lái siêu xe chưa? Vừa mới ra lò hôm qua à? Được rồi, được thế rồi. Thế thằng này mày có bằng lái siêu xe chưa? Có bằng lái siêu xe từ 12 năm trước. 12 năm trước à? Rồi thế bây giờ em xế ai nhỉ? Cho một thằng nữa xế nào đi thằng. Rồi Tuấn đẩy này, Phúc ngồi kia. Nào. Phúc ơi. Rồi ok các bạn nhá, đây là con Lamborghini 33 nhà tôi nhá. Tôi vừa mới nhập bên Dubai về, tôi trêu các bạn là Lamborghini thôi nhá. Nào, đã sẵn sàng chưa? 1 2 3 bắt đầu. Như mũi tên đang gầm vang trên đường, người đua xe mắt sáng ngời niềm tin. Kìa bao cô gái ngắm nhìn anh, kìa bao đôi mắt ngưỡng mộ anh. Vâng, cái thằng này con Ferrari 488 thì nó đã đâm thẳng vào tường nhá các bạn nhá. Người thằng cô sẽ là cái thằng đi áo xanh xanh này nhá. Ok, bây giờ chính thức tôi sẽ lái con Lamborghini 33 của tôi. Bây giờ cho thằng em tôi lên đón đến đây để anh đánh đi. Đường dài mới biết ngựa hay, đường dài mới biết xe hay. Rồi các bạn ơi, chúng tôi đang đánh con Lamborghini 33 lên thì gặp một thanh niên ảo tưởng nó ngồi trên xe nam. Nó ngồi trên xe nam vì cái thằng áo vàng vàng với đấy con Ferrari đâm thẳng vào tường kia. Vâng, hai thằng này ảo tưởng lắm các bạn. Nào, con đến đây. Tao bảo Anh đấy. Từng chiếc xe như mũi tên đang gầm vang trên đường, người đua xe mắt sáng ngời niềm. Vâng, xin chào các bạn. Các bạn ạ, đây tôi phải đánh con đây gọi là con Lamborghini Aventador hạng S màu xanh thì phải đi kéo con Ferrari của thằng em tôi. Nóng nực lắm các bạn ạ. Ở ngoài đường cái không biết nó đua kiểu gì mà nó bảo là nó có cái bằng tay lái lụa bằng lái siêu xe 12 năm rồi. Mà có một thằng nó bảo là nó vừa lấy bằng rồi, đấy mà không hiểu sao nó đâm nó hỏng hết cả con Ferrari của tôi. Em ra quay con Ferrari bị hỏng của anh đi. Ôi dồi ôi. Vâng, vậy thì cảm ơn các bạn đã xem video của tôi. Mong các bạn ấn like, share và subscribe kênh của tôi để tôi có những động lực làm video hay hơn nữa nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.